Ông Jan Spick năm nay 80 tuổi, thay vì tận hưởng những ngày nghỉ ngơi, vẫn ngày ngày tập thể dục với đàn cừu của mình. Một phương pháp Nhung nói vui là để giữ dáng nhưng vẫn kiếm được tiền. Đó là cho chính quyền thành phố Opole, nơi ông sinh sống, thuê ông và đàn cừu 250 con làm nhiệm vụ dọn cỏ bên hai bờ sông Oda cho gọn gàng. Từ khi nghỉ hưu, tôi mang cừu đến đây chăn. Việc này cũng giúp tôi vận động để giữ gìn sức khỏe. Công việc của tôi là ngày 2 buổi sáng và tối đưa cừu đến đây khoảng 2 tiếng rưỡi đồng hồ và kiếm tiền từ đó. Chính quyền thành phố cho hay dùng cừu dọn cỏ là phương pháp thân thiện với môi trường và ít tốn kém hơn so với sử dụng máy móc hay hóa chất, vì chi phí bảo dưỡng và lương nhân viên khi dùng thiết bị cơ khí vượt xa khoản tiền lương họ trả cho ông Spick. Với người dân thành phố Opole, đàn cừu chính là những chiếc máy cắt cỏ sống.